Kính thưa các đồng chí, thưa toàn thể hội nghị, có một người con được sinh ra và lớn lên trên quê hương Đa Tốn. Tên tuổi của anh được gắn liền với nghệ thuật quần chúng, đặc biệt là nghệ thuật sân khấu cải lương. Trên 20 năm, anh đã viết nhiều tiểu phẩm, kịch ngắn, kịch bản sân khấu cải lương. Tác phẩm của anh đã tham gia các kỳ hội diễn sân khấu không chuyên do thành phố Hà Nội tổ chức, đạt được giải vàng, giải bạc và các giải xuất sắc. Nhân dịp kỷ niệm 60 năm ngày thành lập Đảng bộ xã Đa Tốn, anh đã viết lên tác phẩm Dâng lên Đảng, ca ngợi quê hương Đa Tốn anh hùng. Đó là bài ca vọng cổ Về Đa Tốn quê em, sáng tác Tiến Đan qua phần biểu diễn của hai nghệ sĩ Hồng Thuấn và Thu Biên. Xin mời các đồng chí cùng thưởng thức. Thank you.
những con đường xanh thắm hàng cây, lịch sử mà nắng mưa nắng vơi đầy đã đọng lại trong tôi bao bồi hồi xúc động. Truyền thống cha ông đời đời ghi nhớ mảnh đất anh hùng, có phải vậy không anh? Tôn quê